Đan phân classy đến mini game workshop siêu vui nhộn. Không khí lớp đan phân hôm nay nóng hơn bao giờ hết với chuỗi hoạt động mini game workshop đầy màu sắc dành cho các bé baby sắc xe tăng. Tại workshop, các bé được tham gia mini game vận động đến phản xạ nhanh, sáng tạo thủ công với màu sắc sinh động, nhận quà nhỏ xinh sau mỗi thử thách, học cách phối hợp cùng bạn bè, cùng nhìn lại những khoảnh khắc đáng yêu của đan phân nhé. Bé Nevi hào hứng tham gia trò ghép hình nhanh, vừa chơi vừa cười rạng rỡ. Bé Jackie thể hiện sự nhanh nhẹn khi vượt qua thử thách mini game vận động cực khéo léo. Bé Penguin tỉ mỉ hoàn thành sản phẩm thủ công đầy màu sắc và tự hào khoe với cô. Bé Đan phân đại diện lớp vui vẻ phối hợp cùng bạn, tạo nên tinh thần đồng đội tuyệt vời. Thông qua mini game workshop, các bé phát triển tư duy sáng tạo, tăng khả năng phản xạ và vận động, rèn luyện sự khéo léo đến tập trung, tự tin thể hiện bản thân trong môi trường tập thể.